Lần đầu trải nghiệm, anh trai Nga nói thẳng, Việt Nam không thua Hàn Quốc về mức độ phát triển đô thị. Xin chào cả nhà, chào mừng các bạn đã quay lại với kênh của mình. Hôm nay, mình siêu hào hứng vì được kể lại câu chuyện cực kỳ thú vị của một anh bạn người Nga, lần đầu đặt chân đến Nha Trang, Việt Nam, và phải nói là anh ấy bị sốc văn hóa luôn. Anh này sống ở Việt Nam hơn 6 tháng, kéo cả gia đình qua đây, và sau một thời gian lăn lộn, anh ấy tuyên bố xanh dần, Nha Trang phát triển không thua gì mấy thành phố ở Hàn Quốc. Nghe mà tự hào ghê, đúng không? Cứ tưởng tượng như bạn đi xem phim bom tấn K-drama, mà nhân vật chính lại là thành phố biển xinh đẹp của Việt Nam mình, được anh Tây khen nức nở. Sẵn sàng chưa? Cốc trà sữa trên tay, ngồi xuống nghe mình tám nha. Ngay từ khi đặt chân đến Nha Trang, anh bạn Nga này đã bị choáng ngợp bởi sự hiện đại và tiện nghi của thành phố. Ổng bảo, trước khi qua Việt Nam, ổng tưởng đây chỉ là một nơi nhiệt đới hoang sơ, kiểu như toàn rừng với biển, nhà cửa lụp xụp. Ai ngờ, vừa tới Nha Trang, ổng kiểu ủa, cái gì đây? Thành phố này sang chảnh gì đâu thua Seoul hay Busan. Trung tâm Nha Trang, theo anh ấy, là một nơi mà mọi thứ đều gói gọn trong một nốt nhạc, từ chợ truyền thống đầy màu sắc, siêu thị hiện đại, trung tâm thương mại xịn sò, đến công viên ven biển đẹp mê hồn. Tất cả đều nằm trong tầm đi bộ, tiện như kiểu bạn sống ở Gangnam, muốn gì là có đó. Anh ấy ví Nha Trang như một cô gái làng chơi của Việt Nam, vừa xinh đẹp, vừa hiện đại, mà vẫn giữ được cái hồn truyền thống. Bãi biển dài hàng cây số, sóng vỗ rì rào, công viên xanh mát, rồi mấy khu mua sắm, quán cà phê vibe Hàn Quốc, tất cả làm anh ấy nhớ tới những thành phố ven biển như Busan hay Jeju. Nhưng cái hay hơn là gì? Giá cả ở đây rẻ hơn cả chục lần so với Hàn Quốc. Anh ấy bảo, sống ở Nha Trang mà cảm giác như được ở resort 5 sao, nhưng ví tiền thì vẫn thở phào không lo cháy. So với Hàn Quốc, nơi mà một ly cà phê thôi cũng có thể tốn 5-7 đô la Mỹ, thì ở Nha Trang, bạn cầm 1 đô la Mỹ là có ly sinh tố tươi ngon, ngồi ngắm biển chill chill. Đúng là thiên đường mà. Thuê nhà ở Nha Trang, rẻ như mua vé xem phim. Chuyển sang chuyện nhà cửa, anh bạn Nga này bị ấn tượng bởi sự dễ dàng và giá rẻ khi thuê nhà ở Nha Trang. Ông bảo, nếu ở Hàn Quốc, muốn thuê một căn hộ 2 phòng ngủ ở trung tâm Seoul hay Busan, chắc phải bán thận mới đủ tiền. Một căn hộ nhỏ xíu ở Gangnam có khi tốn 1.000 đến 2.000 đô la Mỹ tháng, chưa kể tiền điện nước. Nhưng ở Nha Trang, một căn hộ DVUSHKA, từ Nga nghĩa là căn hộ 2 phòng ngủ, kiểu nhà mà cả gia đình ở thoải mái, chỉ tốn từ 200 đô la Mỹ một tháng trở lên. Cụ thể, anh ấy thuê một căn hộ xịn sò với giá 6 triệu đồng một tháng, tức là khoảng 240 đô la Mỹ. Nghe mà mình muốn hét lên, rẻ gì mà rẻ dữ vậy trời. Ở Sài Gòn hay Hà Nội, 6 triệu chắc chỉ thuê được phòng trọ bé tí, còn ở Nha Trang thì có nguyên căn hộ, tha hồ quậy. Chưa kể, thêm điện, nước, Wi-Fi chỉ tốn thêm 50 đô la Mỹ một tháng. Wi-Fi thì anh ấy khen nức nở, bảo chạy nhanh như xe ký túc xá của Hàn Quốc, không rớt mạng. Mình nghe mà tự hào ghê, đúng là Việt Nam mình mạng ngon thật. Chuyện đổi tiền cũng là một điểm anh bạn Nga thấy thú vị ở Nha Trang. Ông bảo, ở Hàn Quốc, muốn đổi tiền thì phải vào ngân hàng, xếp hàng, điền form, lăng nhằng đủ kiểu. Còn ở Việt Nam, mọi thứ đơn giản như đặt một ly trà sữa qua app. Anh ấy khuyên mang đô la Mỹ qua Việt Nam vì mấy đồng tiền khác như giúp Nga hay giúp Belarus đổi ở đây là lỗ nặng. Tỷ giá có khi mất tới 50%, nghe mà xót ví. Ở Nha Trang, bạn có thể đổi tiền ở mấy tiệm nhỏ ven đường, kiểu như tiệm vàng hay cửa hàng có biển Money Exchange. Đi ngang thấy bảng là nhào vô hỏi đổi bao nhiêu, là xong. Chợ và siêu thị, hiện đại mà vẫn đậm chất Việt. Nói về mua sắm, anh bạn Nga này bảo Nha Trang đúng là thiên đường của đồ ăn. Ổng so sánh chợ ở đây với mấy khu chợ truyền thống ở Hàn Quốc, như chợ Gwangjang ở Seoul, nhưng cái khác là ở Nha Trang, mọi thứ rẻ hơn cả chục lần. Chợ ở đây đúng kiểu siêu thị tự nhiên, cái gì cũng có, trái cây, rau củ, thịt, hải sản, thậm chí cả nhím biển nguyên giỏ, giá rẻ như mua kẹo. Anh ấy kể có lần mua một loại trái cây lạ gọi là tầm tầm, tamarind, bảo là ngọt ngọt, giống củ hành. Mình nghe mà tò mò, chắc phải ra chợ kiếm thử mới được. Chợ Nha Trang không chỉ rẻ mà còn đầy màu sắc. Anh ấy bảo, đi chợ ở đây như đi triển lãm ẩm thực, từ những quầy trái cây rực rỡ đến mấy sạp hải sản tươi rói. Nhưng mà, ổng cũng thật thà kể về mấy cái hơi ngượng, có lần thấy chuột chạy ngang chợ, rồi có ông chú đứng, té ngay gần đó. Ha ha, đúng là vibe chợ truyền thống, vừa chân thực vừa hơi hoang dã. Nếu so với Hàn Quốc, chợ ở đó sạch sẽ hơn, nhưng lại thiếu cái không khí nhộn nhịp, hồn Việt như ở Nha Trang. Anh ấy còn khen người bán ở đây không chèo kéo, cứ ngồi chill, chờ bạn tới mua,
Không như mấy chợ ở Ấn Độ hay Caucasus, nơi mà người bán cứ níu tay kéo áo, làm bạn chỉ muốn chạy mất dép. Nếu không thích chợ, bạn có thể ghé trung tâm thương mại hoặc siêu thị, nơi mà anh ấy bảo không thua gì mấy siêu thị Lotte Mart hay E-Mart ở Hàn Quốc. Giá cả thì sao? Nghe mà muốn xách giỏ đi mua liền. Thịt gà filet, 4 đô la Mỹ trên kg, ngon, bổ, rẻ. Trứng, 10 quả, 1,5 đô la Mỹ, đủ ăn sáng cả tuần. Bánh mì, 1 đô la Mỹ, cái này chắc là bánh mì ổ, chứ bánh mì kẹp thì rẻ hơn. Thịt xông khói, 500g, 6 đô la Mỹ, anh ấy bảo ăn với bánh mì ngon hết sảy. Sầu riêng, 6 đô la Mỹ trên kg, vua trái cây mà giá bình dân thế này thì mê quá. Sữa không đường, 1 lít, 2 đô la Mỹ. Nhìn danh sách này, mình chỉ muốn hét lên, rẻ quá trời ơi. Ở Hàn Quốc, một giỏ đồ ăn tương tự có khi tốn 50 đến 70 đô la Mỹ, còn ở Nha Trang thì chỉ cần 10 đến 15 đô la Mỹ là xong. Đúng là Việt Nam mình như thiên đường cho người thích ăn ngon mà không lo cháy ví. Anh bạn Nga này sống ngay trung tâm Nha Trang và ổng bảo đây là khu đỉnh của chóp luôn. Mọi thứ đều trong tầm tay, chợ, siêu thị, quán cà phê, hồ bơi, trung tâm thương mại và đặc biệt là bãi biển với công viên ven biển siêu đẹp. Ổng so sánh trung tâm Nha Trang với khu Myeongdong ở Seoul, nơi mà bạn muốn gì cũng có, từ ăn uống, mua sắm đến giải trí. Nhưng khác ở chỗ, ở Myeongdong, một bữa ăn nhẹ có thể tốn 10-15 đô la Mỹ, còn ở Nha Trang, bạn chỉ cần 1 đô la Mỹ là có đĩa cơm trứng, rau, thịt ngon lành ở quán bình dân. Nếu muốn sang chảnh hơn, ăn ở quán xịn chút thì cũng chỉ 2 đô la Mỹ, còn được tặng trà đá free. Đúng kiểu Việt Nam, hào phóng và thân thiện. Chuyện cắt tóc cũng làm anh ấy bất ngờ. Ở Hàn Quốc, cắt tóc ở salon xịn có khi tốn 20-30 đô la Mỹ, còn ở Nha Trang, cắt tóc ngoài vỉa hè, ghế nhựa chỉ có 2 đô la Mỹ. Muốn vào barber shop cho xịn mịn thì cũng chỉ 4 đô la Mỹ. Anh ấy kể có lần cắt tóc ngoài đường, xong còn quay cả video khoe trên kênh YouTube, kiểu ở đâu mà cắt tóc ngon, rẻ thế này. Mình nghe mà cười, vì đúng là ở Việt Nam, cắt tóc vỉa hè đôi khi còn chất hơn salon, đúng không cả nhà? Thư giãn kiểu Nha Trang, chill hơn cả Jeju. Một trong những điểm anh bạn Nga mê nhất ở Nha Trang là bãi biển. Ổng bảo đi dạo trên bãi biển buổi tối cứ như đi spa cho tâm hồn, giúp xả stress cực đã. Biển Nha Trang thì khỏi nói, đẹp mê ly, sóng vỗ rì rào, tha hồ tắm hay nằm phơi nắng. Ổng so sánh với Jeju của Hàn Quốc, nơi mà bãi biển cũng đẹp, nhưng đông nghịt khách du lịch và giá cả thì cắt cổ. Ở Nha Trang, bạn có thể ngồi ngắm biển, uống ly sinh tố hay nước ép trái cây chỉ 1 đô la Mỹ, trong khi ở Jeju, một ly tương tự có khi tốn 5 đến 7 đô la Mỹ. Đặc biệt, trên bãi biển Nha Trang có cả tập gym miễn phí. Có mấy thanh xà, dụng cụ thể thao ngoài trời, muốn tập gì cũng có, không cần tốn tiền mua vé gym. Anh ấy bảo, ở Hàn Quốc, muốn tập gym ngoài trời kiểu này thì hiếm lắm, đa phần phải vào phòng gym xịn, tốn cả 100 đô la Mỹ tháng. Còn ở Nha Trang, cứ ra biển, vừa tập vừa ngắm sóng, đúng là một công đôi việc. Ổng còn khoe mình từng thử đủ môn thể thao, nhưng thấy tập xà ngoài biển vừa khỏe vừa chill, hơn hẳn nâng tạ trong phòng kín. Nhược điểm của Nha Trang không phải lúc nào cũng mượt như phim Hàn. Nhưng mà, cuộc sống ở Nha Trang không phải lúc nào cũng màu hồng như phim K-drama đâu. Anh bạn Nga và người đi cùng, chắc là vợ, có kể vài cái hơi ngượng khi sống ở đây. Đầu tiên là giao thông. Ối giời ơi, giao thông ở Nha Trang đúng là cơn ác mộng với người nước ngoài. Xe máy chạy vèo vèo, đường thì đông, mà vỉa hè thì bị chiếm dụng bởi đủ thứ, xe máy, thùng rác, hàng quán. Anh ấy kể chuyện đẩy xe nôi đi bộ buổi tối mà cứ như chơi trò vượt chướng ngại vật. Có hôm loay hoay sợ bánh xe nôi rớt luôn. So với Hàn Quốc, nơi mà giao thông công cộng như tàu điện ngầm hay xe bus siêu tiện, thì giao thông ở Nha Trang đúng là thử thách thần kinh. Rồi còn chuyện không khí. Người đi cùng anh ấy bảo buổi tối hay cảm thấy ngột ngạt, như thiếu oxy vậy. Mình nghe mà nghĩ, chắc là do độ ẩm cao ở Nha Trang, nhất là mùa nóng. Có người không quen khí hậu nhiệt đới, nên thấy hơi hụt hơi. Anh bạn Nga thì khuyên là cứ tập thể dục đều đặn, để tim phổi khỏe lên, sẽ quen dần. Ổng bảo, ở Hàn Quốc, không khí mát mẻ hơn, nhưng lại thiếu cái vibe nhiệt đới, năng động của Nha Trang. Mỗi nơi có cái hay riêng, nhưng nếu bạn chịu khó thích nghi, Nha Trang vẫn là sân nhà đáng sống. Di chuyển ở Nha Trang, taxi rẻ hơn cả trà sữa. Vì giao thông hơi loạn xạ, anh bạn Nga bảo không dám đi xe máy, mà toàn gọi taxi. Ở Nha Trang, bạn có thể dùng app như Maxim hoặc Grab, đi từ trung tâm tới phía bắc thành phố chỉ tốn 1 đô la Mỹ. Nghe mà mình sốc, rẻ hơn cả ly trà sữa ở Sài Gòn. Nếu so với Hàn Quốc,
nơi mà đi taxi ngắn ngắn thôi cũng tốn 5 đến 10 đô la Mỹ, thì Nha Trang đúng là thiên đường di chuyển. Nếu muốn tự lái, thuê xe máy thì khoảng 50 đến 70 đô la Mỹ tháng, cũng siêu hời. Tổng chi phí sống ở Nha Trang rẻ hơn cả vé xem concert K-pop. Cuối video, anh bạn Nga ngồi tính toán chi phí sống một tháng ở Nha Trang, kiểu như tổng kết hóa đơn ấy. Mình nghe mà chỉ muốn hét lên, rẻ gì mà rẻ dữ vậy trời. Cụ thể nè. Thuê nhà 250 đến 300 đô la Mỹ tháng, bao gồm cả điện, nước, wifi. Ăn uống tính 10 đô la Mỹ ngày, ăn thoải mái luôn thì một tháng hết 300 đô la Mỹ. Sim điện thoại internet chỉ 8 đô la Mỹ tháng mà mạng ngon, lướt vèo vèo. Cắt tóc, uống sinh tố, đi chơi, cộng thêm khoảng 100 đô la Mỹ, phải cố lắm mới tiêu hết số này. Y chuyển, nếu đi taxi thì tốn 20 đô la Mỹ tháng, thuê xe máy thì 50 đến 70 đô la Mỹ. Tổng cộng, để sống thoải mái ở Nha Trang, bạn chỉ cần 800 đô la Mỹ tháng. Anh ấy còn thách thức, nói tôi nghe, ở đâu mà có cảnh đẹp, thời tiết ngon, đồ ăn rẻ, mà sống chỉ tốn có 800 đô la Mỹ tháng. Nếu so với Hàn Quốc, nơi mà sống ở Seoul hay Busan có thể tốn 2.000 đến 3.000 đô la Mỹ tháng, thì Nha Trang đúng là vô địch về độ tiết kiệm. Anh ấy bảo, với 800 đô la Mỹ, ở Hàn Quốc chắc chỉ đủ tiền thuê phòng trọ và ăn mì gói, còn ở Nha Trang thì bạn sống như ông hoàng bà chúa. Các bạn ạ, sau khi video của anh chàng Nga trải nghiệm cuộc sống ở Nha Trang được đăng tải, cộng đồng mạng Nga đã nhanh chóng để lại hàng loạt bình luận. Rất nhiều người tỏ ra bất ngờ và thích thú khi thấy một Việt Nam hiện đại, tiện nghi, khác hẳn với những gì họ từng hình dung. Hãy cùng nghe một vài ý kiến tiêu biểu nhé. Xem video này mà tôi ngạc nhiên đến mức phải bật lại 2 lần. Nha Trang trông thật sự rất phát triển, khác hẳn với hình ảnh mà chúng tôi thường thấy trên TV hồi xưa. Thành phố ven biển mà có đầy đủ trung tâm thương mại, quán cà phê sang trọng, chợ truyền thống nhộn nhịp. Tôi đặc biệt ấn tượng với cảnh buổi tối, đèn đường sáng, người dân đi bộ đông vui, vừa hiện đại vừa gần gũi. Có cảm giác đây là một nơi mà bạn có thể vừa làm việc, vừa nghỉ ngơi, tận hưởng cuộc sống, điều mà ở các thành phố lớn của Nga đôi khi không tìm được. Giá thuê căn hộ ở Nha Trang thực sự làm tôi sốc. Một căn hộ 2 phòng ngủ, có ban công nhìn ra biển mà chỉ khoảng 200 đến 250 đô la Mỹ một tháng. Ở Moscow, với số tiền đó, bạn chỉ thuê được một căn phòng nhỏ trong ký túc xá cũ kỹ. Còn ở đây, gia đình anh ấy sống thoải mái, lại gần chợ, gần siêu thị. Tôi bắt đầu nghĩ nghiêm túc đến chuyện sang Việt Nam vài tháng, vừa tránh mùa đông lạnh buốt, vừa được tận hưởng chất lượng sống dễ chịu thế này. Ở Nga, mỗi khi đổi tiền hay làm thủ tục ngân hàng là cả một hành trình mệt mỏi. Nhưng qua video này tôi mới biết ở Việt Nam mọi thứ đơn giản đến mức khó tin. Đi ra tiệm vàng nhỏ là đổi được tiền ngay, thậm chí còn có người mang tiền tới tận nhà. Thực sự tiện lợi, chưa kể giá cả ở Việt Nam quá rẻ. Tôi nhìn bảng giá đồ ăn mà cứ tưởng mình đang xem giá từ thập niên 90 ở Nga vậy. Một giỏ đầy thực phẩm mà chỉ tốn 10 đến 15 USD, quá bất ngờ. Con người Việt Nam mới là điều khiến tôi thích nhất. Trong video, anh ấy kể chuyện được người dân chỉ đường tận tình, hay chuyện mua đồ ở chợ mà không bị chèo kéo. Tôi từng du lịch Thái Lan, bị người bán hàng bám theo suốt khiến rất khó chịu. Ở Việt Nam, xem ra không khí thoải mái và chân thành hơn nhiều. Người dân hiền lành, cởi mở, luôn nở nụ cười. Điều này làm cho trải nghiệm trở nên đặc biệt vì bạn không chỉ thấy một thành phố hiện đại mà còn cảm nhận được tình người. 800 đô la Mỹ một tháng cho cả gia đình sống thoải mái, có nhà đẹp, ăn uống ngon, đi taxi rẻ bèo. Thật sự nghe như chuyện cổ tích. Ở Nga, số tiền đó nhiều khi chỉ đủ để trả hóa đơn và tiền ga trong mùa đông. Tôi nghĩ chính vì vậy mà ngày càng nhiều người nước ngoài tìm đến Việt Nam sống dài hạn. Đây không chỉ là một điểm đến du lịch, mà là nơi bạn có thể thực sự xây dựng cuộc sống, tận hưởng tuổi trẻ hay nghỉ hưu đều phù hợp. Các bạn thân mến, câu chuyện về anh chàng Nga lần đầu trải nghiệm cuộc sống ở Nha Trang thực sự đã để lại nhiều cảm xúc. Từ những lời chia sẻ chân thật, ta thấy rõ một hình ảnh Việt Nam không chỉ đẹp trong mắt người dân bản xứ, mà còn khiến bạn bè quốc tế phải ngạc nhiên, thậm chí là ghen tị. Điều làm nên sự khác biệt không chỉ là những tòa nhà cao tầng, trung tâm thương mại hay hạ tầng hiện đại, mà chính là sự kết hợp hài hòa giữa truyền thống và nhịp sống mới mẻ, cùng với sự thân thiện, hiếu khách của con người Việt Nam. Nhiều cư dân mạng Nga bình luận rằng, với mức chi phí chỉ khoảng 800 đô la Mỹ một tháng, cả gia đình họ có thể sống thoải mái tại một thành phố biển xinh đẹp, tận hưởng đồ ăn ngon, biển xanh, khí hậu ấm áp và một phong cách sống đầy thư giãn. Đó là điều mà ngay cả ở quê nhà hay các đô thị lớn châu Âu cũng khó tìm được. Có thể nói, Nha Trang nói riêng và Việt Nam nói chung đang cho thế giới thấy một hình ảnh mới, năng động, hiện đại nhưng vẫn rất gần gũi và nhân văn.
Và đó cũng là lý do ngày càng nhiều bạn bè quốc tế chọn Việt Nam như một điểm đến để gắn bó lâu dài.